Hello guys, ka YouTube channel la video veding an hong lu ham guys ki phaw me na hin share nu na hin share pa chunga jang ki pa thu ka hin seizin nang in nang na hin vet pizin na ko ma ki pa thu ka hin sei guys chule pha so ta pi video in sim lo na chung wa zong khat le ni hin dong in na YouTube channel athi ta me hiole video na sim lo ham na tiwin boina ta ka nei ja ka sim the lo he no aji chu dihia ki wangin chu network hi lo le wifi chu available hi wangin chu piti sei dia boina neo kini nei jing in chule piti sei is shift timing hi lo le hi chalanga ki man cha dan le ing langa ki man cha dan le hi lo le yum hom pi ho to I timing hi ki bang thei no in neo cha cha ki ma hi je chen video dai bang te no ki bol zo pon ngai na tu ni khwa hi video kha sim jo ka dei sa in chu hi le thil dong zo hi po in ko khona ka chai hi hi le thumbnail na mu bang wa chu hi chi phone hi unboxing bol yo hi chi phone unboxing bol yo chi pi phone ha mi ti ai le chen Samsung S24 Ultra hi in hi chi original price hi 1,30,000 34,000 di ho hi in 1,30,000 above wang so hi in is a check wang ham ka hi in hi wangin hi chi offer ka la wa hi in offer so iti ka la ham ti le Amazon Prime ka subscribe over Amazon Prime Day date 12 to 14 July so hi piti sei di ha offer discount hi in hi chi la ya ding a chu ka la over hi chi 30,000 plus manju ke ho in 75 only 75,000 malaka la wa hi oh guys che he ji chu in unboxing di wa hi in no hon jong ne het di wa hi in Samsung S24 Ultra hi is jana man tamam ayo le chi a storage song 256 GB hi lai a color hi le titanium black hi in a hoi mama in alim ha ka vet ang chon ka de in tun hin ka khot ta hong ta in ke ya di wang hi po in hi jong le các cô mà ông chỉ cho unboxing cái hình của thì ông guys ok nếu vật nôm ha cho ông có vật nôm mình về bay ngon một tí là ông acha hello guys chỉ thì không được nuôi lo bắt đầu tổ bộ nữa này yeah oh chú biết không Samsung S24 Ultra này là hiện apa mana kan di first layer mà chạm second layer chỉ thì hẳn chú dầu luôn chỉ pin là dầu in này chỉ chú hiện tại cover tempered glass mà trả dầu bụi tòa hí ở thứ pi pe na wow chỉ biết rồi chỉ mà chạm cái quay đầu tiên chỉ ở phone này hi chỉ là sim slot hi pencil wow rồi pencil này mới dùng hi like man tâm hi na e vào chú rồi dùng hết lúc tao tê là tòa hi cần xả hạ thì ông guys ngã lên protein 33,000 man chu 75 ai ki mu hi ja ke ông cái pa ja kang ai bo le ông guys wow anh nằm mồm nha phải im mồm về rồi 3 camera like camera check guys camera testing location cây rồi anh ghé vào đây không post này wow camera hi hoin mà zing in hi chi ve chân chú hình tiếng ông guys zing langa ka hin on te ngai le hi chi phone mang cha hi video ka hin sim ding hi in abana di pa ho ananga otin hi chi a quality hoi nam a sound hi pidi se ja external mic jang lo hi ama phone me ka hin try ding awan le hoi lo hi le chun external mic man the ham ti yong chu ka hin vet de hi in hi chi hi anh này tiếc cái thuật độ mà sang hi video khát cái hình sim thì ông guys stay tuned ok tuần nhá hi chi video về rồi xin là bon cho chúng ai cái part thu cái hình xây like share subscribe and buzzing lăng lên support jing ở bên cái cái